Chào anh em, lại là Sub Game đây. Như thường lệ thôi, mỗi tháng một lần, video tổng hợp những tựa game mới sẽ ra mắt trong tháng và cập nhật cho anh em những thông tin game quan trọng mà anh em nào cũng quan tâm. Và trong tháng 11 này thì Sub Game tôi tổng hợp sớm cho anh em những tựa game ra mắt ngay những ngày đầu tháng, nóng hổi vừa thổi vừa chơi cho anh em bắt kịp xu hướng nha. Lưu ý video chỉ nhá hàng trước một số game và sẽ có phần 2. Trước khi vào video thì anh em giơ bàn tay xinh, ấn like, ấn chuông thông báo để nhận những thông báo video mới nhất sẽ lên sóng cùng Sub Game nha. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay giỏi như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Đầu tiên là siêu phẩm 2D Phantom Blaze Executioner. Sau thời gian dài chờ đợi thì sắp tới đây, ngày 2 tháng 11, game sẽ được ra mắt chính thức. Phantom Blaze Executioner là một tựa game nhập vai hành động ARPG. Đây là phần thứ 3 trong series Phantom Blaze, nhưng là phần đầu tiên được phát hành bên ngoài thị trường Trung Quốc. Game sở hữu đồ họa theo phong cách Kung Fu Punk với thế Trung Hoa cổ đại vô cùng ấn tượng, có phần âm u, tối tăm. Toàn bộ hình ảnh ở trong game đều được vẽ tay chi tiết, từ nhân vật, vũ khí, lối đánh, cảnh núi, cây hay cỏ, tưởng không cuốn mà lại cuốn không tưởng. Bối cảnh game là thế giới kiếm hiệp cổ xưa nhưng lại mang màu sắc u tối có phần ảm đạm. Vào game, anh em sẽ vào vai nhân vật Soul, một chiến binh trẻ tuổi đơn độc nhưng lại có tinh thần vô cùng nhiệt huyết. Với lối chơi hành động chặt chém cực đã tay, đậm chất kỹ năng, anh em sẽ phải đưa ra những quyết định để thay đổi diễn biến các sự kiện cốt truyện chính. Nói chung, với lối đánh tự do phóng khoáng, thoải mái sáng tạo combo, skill theo ý thích, Phantom Blaze Executioner sẽ là một siêu phẩm chuẩn chính cả về đầu họa, cốt truyện lẫn lối chơi. Anh em cùng chờ đợi game ra mắt nha. Cái tên tiếp theo là Silent Hill Uncensored. Đây là tựa game kinh dị nhập vai lấy cảm hứng từ series Silent Hill nổi tiếng. Game ra mắt đúng dịp Halloween cho anh em tha hồ thưởng thức. Silent Hill Uncensored Mobile sở hữu đồ họa 3D với những chi tiết cực kỳ sắc nét, sống động cùng hiệu ứng thời tiết, ánh sáng vô cùng chỉn chu, kết hợp cùng âm thanh ma quái, rung rợn đủ để anh em dựng tóc gáy. Có chuyện game kể về nhiều nhân vật chính đến từ các địa điểm khắp nơi trên thế giới bị hành hạ bởi những con quái vật trong Silent Hill Uncensored và vô cùng đáng sợ. Như đã nói, Silent Hill Uncensored Mobile là một game kinh dị sinh tồn thú vị, có gameplay mới lạ khi sử dụng lối chơi livestream tương tác trực tuyến và cho người xem quyết định số phận của nhân vật. Chính vì thế, anh em sẽ được trải nghiệm vô số màn chơi khác nhau dưới góc nhìn của rất nhiều nhân vật có nguồn gốc và tính cách lạ thường. Đặc biệt, số phận của mỗi nhân vật đều tùy thuộc vào quyết định của anh em. Hiện, anh em đã có thể đăng ký trước để đúng đêm Halloween bỏ ra chơi cho đúng không khí của game. Tiếp theo là Metria, một tựa game nhập vai hành động pha lẫn một chút yếu tố phiêu lưu, đưa anh em tham gia khám phá một thế giới fantasy rộng lớn và tận hưởng những pha hành động chiến đấu ly kỳ, kịch tính. Metria sẽ ra mắt chính thức vào ngày 7 tháng 11 tới. Game sở hữu đồ họa 3D theo phong cách hoạt hình Nhật Bản cùng nền màu sắc tươi sáng. Thế giới ở trong game được thiết kế vô cùng rộng lớn cùng với phần tạo hình của các nhân vật và những con quái vật độc đáo, đa dạng. Gameplay của Metria phải nói là chất như nước cất ngay từ những giây phút đầu tiên. Anh em sẽ tỉnh dậy tại một vùng đất không tên xa lạ. Sau những cuộc gặp gỡ với NPC, anh em sẽ có lựa chọn một trong 3 nhân vật và bắt đầu cuộc hành trình khám phá bí ẩn tại vùng đất này. Được biết, số lượng người chơi đăng ký sớm hiện đã lên đến hàng trăm nghìn lượt. Nếu anh em đang tìm một tựa game để cày cuốc trong tháng 11 thì đăng ký và chờ tải game khi ra mắt ngày thôi. Tiếp theo là tựa game Project Bloodstrike. Đây là tựa game hành động bắn súng chiến thuật sinh tồn, góc nhìn thứ nhất theo chủ đề Battle Royale vô cùng quen thuộc. Project Bloodstrike sở hữu nền đồ họa 3D chân thực với hình ảnh chuyển động mượt mà, hiệu ứng kỹ năng nhân vật đẹp mắt, sinh động, kèm theo đó là hiệu ứng cháy nổ hoành tráng, vô cùng mãn nhãn. Theo nhiều nhận xét của anh em game thủ thì Project Bloodstrike với phần khung cảnh trong các map theo phong cách PUBG có tạo hình các nhân vật theo phong cách của Apex Legends. Thao tác cầm súng cũng như là sử dụng súng để ngắm và bắn mang đậm phong cách của Call of Duty. Và mặc dù lối chơi giống nhau và có nét đặc trưng của game bắn súng Battle Royale, nhưng Project Bloodstrike vẫn có những điểm khác biệt biến tựa game này trở nên đặc biệt. Nếu ở những tựa game khác, anh em có thể chọn thay đổi qua lại giữa FPS và TPS thì ở game này, anh em chỉ có thể chơi thuần theo FPS kể cả nó đang nhảy dù. Điều đó tạo nên tính chân thật tuyệt đối cho game. Ngoài ra, anh em có thể chơi chế độ solo hoặc là team 4. Game sẽ ra mắt sớm vào ngày mai, anh em cùng chờ đón nha. Tiếp theo là tựa game Wuthering Way. Đây là một game nhập vai hành động thế giới mở được phát hành bởi Kuro Game, cha đẻ của tựa game Punishing Ray Raven đình đám. Mặc dù chưa ra mắt chính thức nhưng Wuthering Way Mobile đã được đem lên bàn cân với Genshin Impact bởi cả hai đều có một điểm tương đồng như bản đồ thế giới mở, đồ họa anime, cơ chế cho người chơi xây dựng đội hình và chuyển đổi từng người trong khi chiến đấu. Tựa game này sở hữu một nền đồ họa khá ấn tượng, không hề thua kém gì so với đối thủ Genshin Impact. Thế giới mở trong game rộng lớn với nhiều quang cảnh như đồi núi, rừng cây, những thành phố cổ, những công trình đồ sộ rất hoành tráng. Đối với các hiệu ứng hình ảnh đổ bóng, phản chiếu, tương tác vật lý môi trường đều có chất lượng rất cao. Về gameplay, không ít ý kiến cho rằng hệ thống chiến đấu của Wuthering Way có phần chuyên sâu hơn cả Genshin Impact. Theo như Kuro Game thì Wuthering Way là tựa game thành bại tại kỹ năng.
Và mặc dù chưa thể khẳng định được liệu đàn em mới toanh này có thể đánh bại được Genshin Impact hay không, nhưng chắc chắn đây cũng sẽ là một siêu phẩm đáng mong chờ. Cái tên tiếp theo đến từ series game quản lý bóng đá nhà Sega, Football Manager, và đó chính là Football Manager 2024. Đây là bản nâng cấp toàn diện cả về gameplay lẫn đồ họa. Nội dung nhằm mang đến trải nghiệm tối ưu nhất cho anh em game thủ. Football Manager 2024 có các câu lạc bộ UEFA được cấp phép, có đội hình mùa giải 2023 được cập nhật. Anh em sẽ có nhiều cơ hội hơn để tìm kiếm và ký hợp đồng với các siêu sao thực tế như Kevin De Bruyne, Toni Kroos hay Erling Haaland. Một số tính năng nổi bật của game phải kể đến, như vậy anh em sẽ được làm chủ thị trường chuyển nhượng, được sử dụng những kinh nghiệm cá nhân không giống ai để xây dựng đội bóng và sắp xếp đội hình. Ngoài ra, anh em còn có nhiều cơ hội nâng cấp cầu thủ trên sân tập theo ý muốn và còn nhiều tính năng hot hit khác. Ngoài ra thì Football Manager 2024 là một tựa game đa nền tảng nên anh em thoải mái chơi những phiên bản khác nhau. Một điểm trừ lớn của Football Manager 2024 Mobile chính là phiên bản này vẫn không bao gồm UEFA Women's Champions League. Mặc dù đã có bản hợp đồng nhưng trên game thì vẫn là cánh cửa bỏ ngỏ. Tiếp tục là tựa game đấu tướng theo lượt màn hình dọc Kho báu ta đến đây. Tựa game được đánh giá là phiên bản cải tiến, làm lại từ sản phẩm cũ Kho báu huyền thoại vốn đã từng rất thành công vào những năm 2021-2022. Game sở hữu lối chơi đấu tướng rảnh tay đang được rất nhiều game thủ hiện nay ưa chuộng. Với cách thức điều khiển đơn giản, đi kèm đó là những tính năng tự động chiến đấu và thu nhặt tiền thưởng hàng ngày, hàng tuần. Chưa dừng lại ở đó, mặc dù là game đấu tướng rảnh tay, song Kho báu ta đến đây vẫn đảm bảo đầy đủ các tính năng, hoạt động mà một tựa game chiến thuật cần có. Anh em có thể tham gia thường xuyên và tương tác tích cực với những người chơi khác ở trong game, tránh cảm giác cô đơn, lạc lõng như nhiều tựa game khác cùng thể loại. Hơn nữa, trong game có tới hơn 100 nhân vật chuẩn nguyên tác bước ra từ các bộ anime, manga huyền thoại trong One Piece như Luffy, Zoro, Nami, Robin, Ace, Lau, để anh em cày cuốc sưu tập không mệt mỏi. Có thể thấy game Kho báu ta đến đây sẽ phù hợp với rất nhiều đối tượng người chơi, đặc biệt là những anh em bận rộn vẫn muốn cày cuốc tranh thủ. Tiếp tục với một tựa game thẻ tướng chiến thuật Loạn đấu vũ trụ. Game sở hữu đồ họa 2D cực kỳ đẹp mắt, đậm chất truyện tranh. Hiệu ứng chiến đấu ở trong game được thiết kế đẹp mắt và bám sát với câu chuyện gốc. Các nhân vật sẽ có hình dạng chibi vô cùng đáng yêu và được tạo hình rất giống với nguyên tác. Loạn đấu vũ trụ với dàn nhân vật đến từ nhiều bộ anime, manga khác nhau như Dragon Ball, One Piece, Naruto, Inuyasha, Fairy Tail. Trong mỗi bộ truyện đều sẽ có từ 3 tới 10 nhân vật đại diện. Ngoài ra, các kỹ năng của họ cũng được thiết kế tỉ mỉ, mỗi nhân vật đều có kỹ năng đặc trưng riêng của mình. Vào trận, anh em sẽ được cho ra trận tối đa là 5 nhân vật với đội hình 3-2, 3 hàng sau và 2 hàng trước. Phân loại vai trong game cũng khá là đơn giản khi chỉ có 3 vai trò gồm công, thủ và hỗ trợ. Anh em cũng cần lưu ý sắp xếp vị trí các nhân vật hợp lý nhất, chiến thuật nhất để giành được chiến thắng trước đối thủ. Không chỉ vậy, ở tựa game này còn mang đến hoạt động PvE, PvP cho anh em thỏa sức cày cuốc, tranh tài ngày đêm không ngừng nghỉ. Từ phó bản, dungeon, boss đến đấu trường, đấu giải, vui chiến, không thiếu mục tiêu, thử thách để chinh phục. Nhắc đến thương hiệu Warcraft đình đám thì hẳn rất quen thuộc với những anh em cào phím lâu năm. Và mới đây, Warcraft đã cho ra mắt tựa game Warcraft Ashline Rumble, hay còn viết tắt là Warcraft Rumble. Đây là tựa game mobile đầu tiên của thương hiệu game này. Warcraft Rumble thuộc thể loại chiến thuật thời gian thực kết hợp thủ thành, khá giống Clash Royale. Trong game, anh em sẽ sử dụng các thẻ bài để triệu hồi binh lính và tướng lĩnh. Game sở hữu nền đồ họa hoạt hình 3D đầy màu sắc, tươi sáng và góc nhìn chiến thuật từ trên xuống trong các trận chiến. Nhiệm vụ của anh em là xây dựng doanh trại, tìm kiếm tài nguyên và mở rộng lãnh thổ, sử dụng tất cả các thẻ bài có trong tay để loại bỏ những kẻ chặn đường. Hơn nữa, ngoài các thẻ binh lính còn có các thẻ tháp có thể được sử dụng để xây dựng tòa tháp phòng thủ và thẻ phép thuật vô cùng hữu ích trong các trường hợp hiểm nghèo. Warcraft Ashline Rumble có nhiều chế độ chơi, có cả chơi đơn và thu nạp người chơi tạo bang hội. Ngoài ra, anh em có thể tham gia chơi theo câu chuyện. Với lối chơi đơn giản, dễ làm quen, đây sẽ là cái tên đáng để cân nhắc nếu anh em đang muốn tìm một tựa game để giải trí đúng nghĩa. Ok, và vừa rồi là 9 tựa game sẽ ra mắt cuối tháng 10, đầu tháng 11. Sub Game sẽ còn cập nhật thêm nhiều tựa game hot hit nữa ở trong tháng 11 này. Anh em theo dõi kênh để cập nhật thêm kho game của mình nha. Video hay nhớ ủng hộ Sub Game một like, một subscribe nha. Chúc anh em chơi game vui vẻ. I be in my feelings, I'ma be fine, need time.